Việt Nam có vị trí địa lý chiến lược nằm ở khu vực Đông Nam Á, được trời phú cho khí hậu nhiệt đới đầy nắng, điều kiện lý tưởng để phát triển năng lượng mặt trời. Từ những bến cảng nhộn nhịp cho đến những vùng biển tưởng như hoang sơ, thì hàng triệu tấm pin mặt trời đã được gửi đi khắp thế giới, đặc biệt là đến Mỹ, cách xa hàng nghìn km qua Thái Bình Dương. Nhưng vào một ngày tháng 4 của năm 2025, một tin dữ ập đến. Mỹ công bố mức thuế siêu cao lên đến 542,64%. Chắc chắn là bạn không nghe nhầm. 542,64% lên sản phẩm năng lượng mặt trời từ Việt Nam và 3 nước Đông Nam Á khác là Malaysia, Thái Lan và Campuchia. Con số này cao đến mức khó tin. Như thể bây giờ một tấm pin giá 100.000 đồng sẽ phải trả thêm hơn 500.000 đồng tiền thuế để vào Mỹ. Cú sốc này đã làm rung chuyển ngành năng lượng mặt trời Việt Nam, một ngành đang tỏa sáng theo đúng nghĩa, một ngành đã tạo việc làm cho hàng ngàn người từ Bắc vào Nam. Nhưng tại sao Mỹ lại làm như vậy? Điều này tác động đến Việt Nam ra sao, và so với những nước khác hay các mặt hàng khác, chuyện này là như thế nào? Để hiểu rõ chuyện này, ta cần phải quay ngược về những năm 2010. Lúc đó cả thế giới bắt đầu chú ý đến năng lượng sạch, và thứ sạch nhất, dễ khai thác nhất, đó chính là năng lượng mặt trời. Tấm pin mặt trời là thứ giúp biến ánh sáng thành điện, không cần thủy điện, không cần than, không cần điện hạt nhân. Và đây trở thành một mặt hàng rất hot. Trung Quốc, với những nhà máy khổng lồ trải dài từ Thượng Hải đến Quảng Đông, chính là ông trùm sản xuất pin năng lượng mặt trời cho cả thế giới nhờ giá thành siêu rẻ. Nhưng Mỹ và Trung Quốc thì xảy ra mâu thuẫn. Mỹ nói rằng pin mặt trời Trung Quốc rẻ vì chính phủ Trung Quốc hỗ trợ quá nhiều, như cho vay tiền với giá ưu đãi hay là giảm thuế. Mỹ gọi đó là không công bằng và đánh thuế cao lên hàng hóa Trung Quốc. Các công ty Trung Quốc liền nghĩ ra cách, thay vì sản xuất ở Trung Quốc, họ mở nhà máy ở Đông Nam Á, nơi chi phí thấp và dễ làm ăn. Việt Nam, Malaysia, Thái Lan, Campuchia trở thành những điểm đến lý tưởng nhờ vị trí gần các tuyến hàng hải quốc tế và nguồn lao động dồi dào. Và thế là Việt Nam nhanh chóng tỏa sáng. Những nhà máy mọc lên ở những tỉnh như là Bình Dương, Đồng Nai hay Bà Rịa Vũng Tàu, tạo việc làm cho hàng ngàn người. Các nhà máy làm ra hàng triệu tấm pin, xuất khẩu sang Mỹ, một thị trường rất lớn nằm ở bên kia của Thái Bình Dương. Năm 2024, Việt Nam cùng 3 nước Đông Nam Á kia cung cấp tới 77% pin mặt trời cho Mỹ, trị giá gần 13 tỷ đô la Mỹ. Với Việt Nam, đây đúng là một ngành hái ra tiền, giúp kinh tế phát triển và khẳng định vị thế. Trong khi Việt Nam ăn nên làm ra, ở bên kia đại dương, ở Mỹ, những công ty sản xuất pin mặt trời nội địa thì lại lo lắng. Những công ty như là First Solar của Mỹ hay là Hanwha Qcell của Hàn Quốc nhưng có nhà máy ở Mỹ đã bỏ ra hàng tỷ đô la Mỹ để xây nhà máy tại các bang như là Ohio hay Georgia, những vùng đất rộng lớn. Họ được chính phủ Mỹ hỗ trợ nhằm khuyến khích sản xuất năng lượng mặt trời, tạo việc làm cho người Mỹ và giảm phụ thuộc vào hàng nhập khẩu từ xa. Nhưng vấn đề là gì? Pin mặt trời từ Việt Nam và Đông Nam Á bán ở Mỹ với giá rẻ hơn nhiều so với pin do người Mỹ sản xuất. Người mua ở Mỹ, đó là những công ty lắp mặt trời cho nhà dân, họ tất nhiên phải chọn hàng rẻ. Và điều này khiến các công ty Mỹ điêu đứng vì họ không thể cạnh tranh về giá. Thế là năm 2023, một nhóm công ty Mỹ đã gửi đơn kiện lên Bộ Thương mại Mỹ, có trụ sở nằm ở thủ đô Washington DC. Họ nói rằng các công ty Việt Nam, Malaysia, Thái Lan và Campuchia, và đặc biệt là những công ty có gốc gác Trung Quốc, đang chơi không hay. Hơn nữa, những công ty này bán pin với giá thấp bất thường và họ định nghĩa thế là bán phá giá. Đó là một cách để chiếm thị trường. Và các công ty Mỹ bằng lập luận của mình cho rằng nếu cứ thế này, nhà máy của họ ở Mỹ sẽ phá sản và hàng ngàn người mất việc. Bộ Thương mại Mỹ bắt đầu vào cuộc và điều tra. Họ xem xét sổ sách, chính sách hỗ trợ của các nước và cách các công ty định giá. Kết quả, Mỹ nói rằng họ đang bị đối xử không công bằng. Và để bảo vệ công ty trong nước, họ quyết định áp thuế siêu cao lên pin mặt trời từ 4 nước Đông Nam Á, trong đó có Việt Nam. Vào tháng 4 năm 2025, Mỹ công bố mức thuế cuối cùng và nghe xong thì ai cũng choáng. Với Việt Nam, mức thuế cao nhất có thể lên tới 813,92%, với phần thuế chống trợ cấp gọi tắt là CVD là 542,64%. Như vậy là mức cao nhất 813,92% thì gồm có hai phần. Một phần để phạt việc bán phá giá theo định nghĩa của Mỹ, tức là bán với giá quá rẻ, và phần còn lại để bù cho các khoản hỗ trợ mà các nước Đông Nam Á dành cho các công ty. Với Việt Nam, thuế 813,92% có nghĩa là một tấm pin giá khoảng 100.000 đồng bây giờ sẽ tốn khoảng gần 900.000 đồng để vào Mỹ.
So với dự đoán trước đó, mức thuế này cao hơn rất nhiều, khiến các công ty của Việt Nam sững sờ. Cùng với Việt Nam, một số quốc gia khác tại Đông Nam Á cũng bị áp những mức thuế khác nhau và cũng có những câu chuyện phía sau của họ. Campuchia chịu mức thuế cao nhất là 3.521%. 3.521%, một con số khó tưởng. Ngành năng lượng mặt trời ở đây nhỏ, phần lớn là các công ty Trung Quốc mở nhà máy tại các địa phương ở Campuchia để tránh thuế Mỹ. Mỹ coi Campuchia như một cửa sau của Trung Quốc nên đánh thuế thật mạnh để chặn đường. Với mức thuế này, gần như không có bất kỳ công ty nào ở Campuchia có thể xuất hàng sang Mỹ nữa. Thái Lan chịu mức thuế tối đa là hơn 972%. Thái Lan cũng là nơi có nhiều công ty Trung Quốc đặt nhà máy tại các khu công nghiệp và họ xuất khẩu một lần nữa lại rất nhiều sang Mỹ. Thuế cao khiến các công ty gặp khó khăn, nhưng mức thuế này thì vẫn nhẹ hơn ở Campuchia. Như đã nói, Việt Nam chịu thuế tối đa là hơn 813%, với một số công ty đặc biệt là ở phía Nam bị ảnh hưởng. Việt Nam xuất khẩu nhiều pin mặt trời sang Mỹ và nhiều công ty có vốn Trung Quốc nên bị Mỹ nhắm vào. Tuy nhiên, một số công ty như là JA Solar chịu mức thuế thấp hơn, khoảng hơn 120% vì cách họ hoạt động là minh bạch hơn. Tóm lại, ở trong khu vực thì Campuchia bị phạt nặng nhất vì là ngành nhỏ và dễ bị xem là người thay thế Trung Quốc. Malaysia thoát dễ hơn nhờ ngành công nghiệp đa dạng. Việt Nam và Thái Lan vì xuất khẩu nhiều và có yếu tố liên quan đến Trung Quốc bị thuế cao nhưng cũng không đến mức như Campuchia. Vậy điều này sẽ ảnh hưởng trực tiếp như thế nào đến ngành năng lượng mặt trời của Việt Nam? Phải nói rằng ngành năng lượng mặt trời của Việt Nam đang lao đao về thuế này. Hãy xem điều gì có thể xảy ra. Mỹ là thị trường lớn nhất của Việt Nam, mua hàng tỷ đô la Mỹ pin mặt trời mỗi năm. Với thuế cao, pin của Việt Nam xuất đi sẽ trở nên đắt đỏ và các công ty Mỹ sẽ ngừng mua. Theo các dự đoán, lượng pin từ Việt Nam và Đông Nam Á vào Mỹ sẽ giảm mạnh. Nhưng không phải là toàn bộ các quốc gia Đông Nam Á, mà có một số quốc gia Đông Nam Á khác như là Lào và Indonesia thì sẽ được hưởng lợi. Ngành năng lượng mặt trời tạo ra việc làm cho hàng ngàn người Việt Nam, từ những công nhân lắp ráp cho đến những người thiết kế. Nếu mất thị trường Mỹ, nhiều nhà máy có thể bị cắt giảm nhân viên, thậm chí là đóng cửa. Các công ty nhỏ có nguy cơ phá sản vì không đủ sức cạnh tranh. Vậy là các công ty Việt Nam giờ phải tìm thị trường mới như là châu Âu, Nhật Bản hay là Úc. Nhưng những nơi này thì không dễ. Châu Âu yêu cầu pin phải đạt tiêu chuẩn môi trường rất cao. Nhật Bản thì đã có nhiều nhà máy cung cấp khác. Việc chuyển hướng cũng cần tiền và thời gian, không phải thích là chuyển hướng tàu, rẽ một cái là xong. Và đây cũng không phải là việc công ty nào cũng làm được. Giờ hãy thử làm một vài phép so sánh với những mặt hàng khác mà Việt Nam xuất sang Mỹ. Hãy so sánh thuế pin mặt trời với những mặt hàng khác xem thế nào. Dệt may là ngành xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam, nhưng thuế Mỹ cũng chỉ khoảng 10 cho đến 20% so với 542,64% của pin mặt trời. Con số này rất nhỏ. Dệt may ít bị kiện bán phá giá và Việt Nam có thể bán sang nhiều nước như là Nhật Bản và Liên minh châu Âu nhờ các hiệp định thương mại. Về tôm và cá tra Việt Nam được nuôi ở đồng bằng sông Cửu Long, từng bị Mỹ áp thuế chống bán phá giá. Dù gây khó khăn thì mức này vẫn thấp hơn nhiều so với pin mặt trời. Ngành thủy sản đã học cách bán sang châu Âu, Nhật Bản và đây cũng là một bài học cho ngành năng lượng mặt trời. Về thép Việt Nam thì sao? Thép Việt Nam được sản xuất ở các lò miền Bắc, bị Mỹ đánh thuế 25% từ năm 2018 và đây cũng là một mức thuế cao. Mức này tuy vậy cũng chẳng đáng kể gì so với mức trên 500%. Các công ty thép đã tìm đường sang ASEAN, EU để mà bù đắp. Về điện thoại, điện tử như là Samsung sản xuất ở Bắc Ninh thì gần như không bị thuế Mỹ. Ngành này cho thấy Việt Nam có thể thành công trong các lĩnh vực công nghệ cao, nhưng pin mặt trời do dính đến yếu tố Trung Quốc nên dễ bị Mỹ nhòm ngó hơn. Và tất nhiên, chúng ta đang nói mức thuế trước câu chuyện 46% và trước câu chuyện khi mà đàm phán xong. Câu chuyện về pin mặt trời vẫn chưa dừng lại. Vào tháng 6 của năm 2025, một cơ quan của Mỹ được gọi là Ủy ban Thương mại Quốc tế sẽ họp ở Washington để bỏ phiếu xem có giữ mức thuế này mãi mãi hay không. Dù khó khăn, Việt Nam vẫn có ánh sáng cuối đường hầm. Ngành năng lượng mặt trời đã phát triển từ con số không tròn trĩnh thành một thế lực lớn, chứng tỏ sức mạnh của nước ta từ Bắc vào Nam. Việt Nam từng vượt qua nhiều thử thách, từ dệt may đến điện tử, và đây sẽ thêm một lần nữa mà chúng ta vượt khó. Thuế quan có thể thúc đẩy Việt Nam làm tốt hơn. Việt Nam vẫn còn những lợi thế, lao động trẻ, chăm chỉ và vị trí gần các tuyến hàng hải quốc tế. Dù mất thị trường Mỹ, Việt Nam vẫn hấp dẫn với các nhà đầu tư muốn làm ăn lâu dài. Như vậy, tổng kết lại, mức thuế siêu cao của Mỹ lên pin mặt trời của Việt Nam là một sự kiện lớn, bắt nguồn từ sự cạnh tranh giữa các nước và nỗ lực bảo vệ ngành năng lượng của nước Mỹ. Với Việt Nam, đây là một đòn đau, làm lung lay ngành đang phát triển mạnh ở các khu công nghiệp phía Nam, rồi là cả các cảng biển phía Bắc và buộc chúng ta phải tìm hướng đi mới. Nhưng Việt Nam không dễ bị khuất phục. Từ dệt may, điện thoại cho đến những ngành khác,
chúng ta đã vượt qua nhiều thử thách. Cơn bão thuế quan cũng là một cơ hội để Việt Nam đổi mới, tìm thị trường mới, xây dựng ngành năng lượng mặt trời mạnh hơn, để khi người ta nhìn vào, Việt Nam có thể chứng minh đây không phải là kết thúc mà là sự khởi đầu của một nguồn năng lượng mới. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.